Chào mừng cô chú anh chị em và cùng các bạn đã đến với kênh Jenny Malaysia tôi yêu. Trên tay mình là gao tiếng vua ngâm ngọt. Thì hôm nay mình xin chia sẻ cho cô chú anh chị em và cùng các bạn cách để ngâm gao tiếng vua. Malaysia 美许多香叶饭的大热 roti canai goreng 冰冷个比和钱多吃饱喝足好生活。 Đây là gao tiếng vua tươi. Mấy hôm trước mình đi siêu thị mình thấy được gao tiếng vua tươi, mình mua đem về. Thường thì các bạn sẽ thấy gao tiếng vua khô đã phơi khô, chứ ít khi nào thấy gao tiếng vua tươi, đúng không? Còn bên mình thì mình lại đi siêu thị chỉ thấy gao tiếng vua tươi không có khô. Thì con mình á, nó rất là thích ăn cái loại gao tiếng vua để ướp ngọt như vậy. Mà một hũ mua như vậy là cũng khoảng 30.000 tiền Việt Nam. Đó. Ăn rất là giòn, ăn thường là người Hoa bên này á, họ rất là thích ăn cái loại hũ này với cháo. Họ rất là thích ăn khi mà nấu cháo trắng xong rồi bỏ lên để ăn. Mình mua được gao tiếng vua tươi nên là mình sẽ làm cái món này gọi là gao tiếng vua ngâm ngọt. Nguyên liệu của chúng ta thì gồm có là nước tương. Nước tương thì mình chuẩn bị khoảng nửa chén nước tương, 1 chén nước lạnh. Nước lạnh thì mình sử dụng nước ấm ấm. 1 chén nước, 1 chén nước ấm hoặc là 1 chén nước để một hồi chúng ta sẽ nấu. Và nửa chén đường và muối. Gao tiếng vua tươi này là mình mua được 2 cây rau tiếng vua. Thì nói nguyên liệu cơ bản là như vậy, một hồi thì mình cũng có thể là giảm hoặc là tăng liều lượng. Trước tiên là gao tiếng vua mình sẽ lặt lá. Thường các bạn, nhiều người sẽ nói nếu mà gao tiếng vua tươi nhiều, có người khi là bỏ lá không có ăn. Nhưng mà theo mình tìm hiểu lá gao tiếng vua ăn rất là tốt. Thì bây giờ đây cũng là lần đầu tiên mình mua gao tiếng vua tươi, và cũng là thường là lần đầu tiên ăn cái món này. Chứ hồi đó giờ thì đa số là mình mua cái hũ này về là ăn xong. Tại mình thích, thấy con gái mình rất là thích ăn, hay là mình đem về làm cái món này. Thì theo tìm hiểu thì gao tiếng vua, lá tiếng vua rất là tốt cho sức khỏe. Nên khi mà các bạn mua được gao tiếng vua tươi á, thì các bạn đừng nên bỏ lá nha. Gao tiếng vua tươi hay là còn gọi là gao vàng biển là một loại ăn rất là tốt cho sức khỏe. Đầu tiên là mình sẽ cắt bỏ cái này trước. Cái này mình sẽ cắt bỏ. Và mình sẽ gọt nó. Các bạn nhớ khi mà gọt á, thì lúc đầu là nó sẽ là còn sơ như vậy nè. Chúng ta phải gọt cho sạch luôn. Gọt cho đến khi nào mà chúng ta thấy được cái này nè, không còn sơ nữa mới được nha. Bởi vì còn sơ nữa thì ăn rất là già. Có thể dùng dao để gọt. Nhớ là không có giữ lại cái mấy cái trắng trắng nha. Gọt cho sạch hết. Mình sẽ chẻ cho dễ gọt. Còn nhiều người họ sẽ không có chẻ mà họ sẽ lấy cái này nè, họ đẩy xuống. Má chồng mình lựa giùm mình ngay cái loại rau tiếng vua còn non. Nó lúc mà mình mua mình không có biết lựa, mình thấy cái củ nào, cái cây nào bự bự là mình ham lắm.
Rồi xong xuôi rồi bá chồng mình lựa cho mình. Má chồng nó cây bự nó già, nên là má chồng mình sẽ lựa mấy cây nhỏ nhỏ cho mình. Thì thường rau tiếng cua tươi á, họ có thể dùng để bóp gỏi nè, hoặc là xào với thịt heo nè, hoặc xào với thịt heo, xào với thịt bò hay này kia. Thì hôm nay thì mình sẽ làm rau tiếng cua tươi nước tương. Rau tiếng cua tươi sẽ ngâm với nước tương. Hôm nay mình sẽ không có ngâm với giấm, mình làm theo cái cách trong cái hũ đó là ngâm ngọt, không có ngâm giấm. Sau khi mà đã gọt xong, bây giờ mình sẽ đem đi rửa nó. Rửa trong khoảng thời gian rửa thì mình sẽ kiểm tra lại coi là mình đã gọt sạch chưa, nó còn dính giống như là vỏ hay không. Nếu còn thì mình sẽ cắt vỏ. Rửa xong chúng ta sẽ xắt. Xắt thì chúng ta sẽ có hai cách. Một là xắt tròn như vậy, giống như là cái hũ chung keo. Hai là sẽ xắt dài. Mình sẽ chọn phương án là xắt dài. Thì xắt thì các bạn có thể xắt theo như vậy hoặc là xắt theo tròn tùy các bạn. Thì mình lúc xắt thì mình có quay nhưng mà không biết sao nó đã bị mất cái clip đó rồi, thì thôi thì các bạn có thể nhìn theo cái cách này hoặc là xắt theo tùy ý các bạn, xắt miếng bự một chút xíu nha. Muốn mình làm là không có cần phơi nắng, là mình sẽ cho một muỗng muối, một muỗng canh nha, một muỗng canh muối. Kế tiếp là mình sẽ cho thêm một muỗng canh đường, một muỗng canh đường. Để làm như vậy á, thì nó giúp cho chúng ta không có bị mặn quá. Mình sẽ xóc nhẹ lên. Bây giờ nó rất là giòn nên chúng ta cũng không có nên làm mạnh tay quá. Mình sẽ có thể lấy tay mình làm nhẹ, đảo nhẹ đều tất cả với nhau, cho tất cả muối và đường nó thấm vào nhau, đảo nhẹ đều, để ít nhất là trong khoảng 2 tiếng, để cho nước trong cái rau tiếng cua này á nó ra. Để giúp như làm như vậy á, nó sẽ giúp cho cái độ giòn của rau tiếng cua nhiều và giảm đi cái lượng nước trong rau ra, và nó giảm đi cái độ hăng hấp của rau tiếng cua tươi. Chúng ta sau khi mà trộn đều xong á, khi mà chúng ta trộn rau tiếng cua xong á thì có hai cách. Xong các bạn sẽ để im như vậy để một hồi để cho toàn bộ nước nó ra, thì lâu lâu chúng ta sẽ đi giống như là xóc lại một lần để cho nó thấm đều với nhau. Chúng ta sẽ đậy nắp lại. Còn mình sẽ không làm như vậy, mà mình sẽ lấy một cái nhà thì có gì làm đó. Sau khi mà đã dần lên vậy rồi, mình sẽ lấy một cái chai mũ sành hoặc là cái gì đó, mình sẽ đổ nước vào cái tô, mình sẽ đổ nước vào, mình sẽ dần lên như vậy. Như vậy thì nó không cần thiết phải lâu lâu đi trộn lại một lần. Và mình để qua một bên trong khoảng 2 tiếng. Trong khoảng thời gian này mình sẽ đi nấu nước tương. Hồi nãy rau tiếng cua mình sắc xong là còn 600g, một chén nước ấm hoặc là nước sạch nha, nước mình uống. Cho nửa chén nước tương. Mình sẽ cho nửa chén đường, hoặc là chúng ta có thể cho tỷ lệ 1:1, giống như là nửa chén nước tương nè, nửa chén nước lạnh nè, và nửa chén đường. Như vậy chúng ta vẫn sẽ dễ nhớ. Lúc này sẽ khuấy đều cho nó hòa tan với nhau. Cái món này các bạn có thể thêm tỏi nè, thêm ớt, nhưng mà mình nấu cho con mình ăn nên mình không có thêm tỏi thêm ớt gì hết. Khi nấu này mình cũng không cho lửa lớn, mình chỉ cho lửa vừa vừa hoặc là lửa riu riu để cho nó nấu từ từ.
Có người thì sẽ bỏ muối, nhưng mà mình nấu thì mình không có thích bỏ muối vào, mình chỉ bỏ nước tương, bởi vì trong nước tương nó cũng đã có độ mặn. Nước tương của bên này thì nó có một chút xíu độ mặn, chứ không có độ ngọt quá giống như nước tương Việt Nam mình. Nếu mà nước tương các bạn nấu nước tương Việt Nam thì mình nghĩ là các bạn nên giảm cái độ đường lại, bởi vì nước tương Việt Nam nó cũng đã có độ ngọt rồi, nên là chúng ta có thể giảm độ đường. Hoặc là các bạn có thể nêm theo cái khẩu vị mà các bạn thấy hợp với khẩu vị của các bạn là được. Sau khi sôi, nếu thấy có bọt thì chúng ta sẽ hớt bọt bỏ. Tắt bếp, mình sẽ đậy nắp lại để cho nó nguội. Vậy là xong. Sau khi mà đã ngâm xong, bây giờ sau 2 tiếng, mình ngâm cũng là hơn 2 tiếng chắc 2 tiếng mấy nè. Mình không có đảo, mình chỉ dần nước như vậy. Bây giờ nó được ưng ý rồi nè, bây giờ nó đã mềm nè. Mình sẽ rửa sạch, nhớ rửa bằng nước mà nước uống của mình nha, nước uống hoặc là nước lạnh hoặc là nước sôi mà mình đã nấu để nguội lại rửa bằng nước đó. Bây giờ mình sẽ đem đi rửa sạch. Mình chắc nước bỏ, nó ra nước rất là nhiều luôn. Sau đó mình sẽ rửa. Rửa thật sạch nha, để cho nó giảm đi cái độ mặn của nó. Mình thử. Cứ rửa như vậy khoảng 2-3 nước. Giống như thử nó còn mặn hay không, nếu mà hết mặn thì được. Và chúng ta có ngâm với đường khi mà mình có ngâm với đường nó không có mặn gì mấy đâu. Sau khi mà rửa xong rửa sạch xong hết rồi thì mình sẽ lấy cái bọc mình dằn lại, giống như là lấy một cái tấm vải này kia vậy đó để mình dằn lại. Thì các bạn có thể dắt thật là gáo này kia, còn mình không dắt thật gáo thì mình sẽ lấy cái một tấm vải mình sẽ dằn nó lại. Dưới mình sẽ lấy cái thao dặn cái này, mình dằn nó lên. Nhớ là lấy cái gì đè để cho nó ấy hết nước nha. Giống mình sẽ lấy cái nồi này nè, mình đè nó lên cho rau của mình nó ráo. Sau khi mà dằn xong, để cho nước nó chảy xuống một ít, nước này chúng ta sẽ đổ bỏ. Mình sẽ dắt lại coi nó còn nữa hay không. Vẫn còn. Cố gắng dắt cho khô. Bây giờ mình sẽ cho vào một cái thố. Lưu ý là khi mà đổ vào thì đổ từ từ nha. Mình cũng không có đổ từ từ, vừa đổ vừa trộn đều lên. Khi mà mình đổ thì nó cũng đã gần ngập nè, là còn miếng nước mắm. Nên khi mà nấu các bạn cũng có thể đổ khoảng nửa chén nước cũng được, nửa chén nước tỷ lệ 1:1 cũng được. Nên là mình cũng không có để dành làm gì, mình cho đổ vào hết luôn để cho nó thấm.
thì chúng ta có thể làm nửa chén nước mắm, nửa chén nước tương, nửa chén đường. Hoặc là đường các bạn cũng có thể giảm lại nếu mà không thích ăn ngọt quá. Nếu mà các bạn muốn ăn liền á, thì các bạn có thể cho một chút xíu ớt, tỏi, giấm vào, giống như là để cho chua chua ngọt ngọt. Xong rồi lúc đó bỏ vô tủ lạnh khoảng 2-3 tiếng để cho nó lạnh rồi đem ra ăn. Còn cái này là mình không thích, mình muốn để lâu một chút xíu để cho nó thấm, bởi vì mình làm là ngâm ngọt. Nên là bây giờ là mình sẽ để như vậy, đậy nắp lại để hôm sau, qua ngày hôm sau mình mới bỏ vào keo và bỏ vào tủ lạnh. Sau khi mà lá mình luộc sơ ngang rồi mình trộn một miếng xì dầu nè, một miếng nước tương với lại hành này kia vào thì ăn thử cũng được, nhưng mà nó có một chút xíu gì ngọt nhẫn nhẫn chứ không phải loại là đắng quá. Nếu mà sushi ra nếu mà ngon với mấy loại rau khác thì nó không có ngon, nó có một chút xíu gì nhẫn nhẫn. Khi mà mình làm xong thì chỉ được một keo duy nhất như vậy, và mình sẽ bỏ vào tủ lạnh, khi nào ăn thì mới lấy ra, còn không ăn các bạn nhớ bỏ vào tủ lạnh nha. Cái này mình đã bỏ vào tủ lạnh cũng được 2-3 ngày sau mình mới lấy ra cho các bạn coi. Chứ nếu mà qua hôm sau mà bỏ vào tủ lạnh thì nó không có được màu như vậy, nó vẫn có độ màu xanh. Để cái này thì các bạn cũng có thể để vào tủ lạnh lâu ăn được. Cái này ăn với cháo rất là ngon luôn. Bây giờ mình sẽ ăn thử. Các bạn nghe thấy cái độ giòn, nó rất là giòn luôn, rất là ngon, vừa ăn này ăn với cháo rất là ngon luôn. Và đây là hũ rau tiếng vua mà mình thường mua để ăn, thì các bạn nhìn thấy thì nó sắc tròn thì cũng đâu có khác là bao nhiêu. Clip của mình đến đây cũng xin tạm dừng. Xin chân thành cảm ơn cô chú anh chị em đã theo dõi kênh của mình, và hy vọng rằng với cái phương thức này có thể giúp được cho cô chú anh chị em. Hôm nào đi chợ hay đi đâu đó mua được rau tiếng vua tươi mà muốn để lâu để ăn không biết làm gì thì chúng ta hãy làm theo cái phương thức này nhé.